Đông qua, xuân tới, vạn vật giữa đất trời đều dần chuyển mình, và ở ngôi nhà Lami cũng vậy. Mùa xuân đến nhẹ nhàng với hoa cỏ sinh sôi, tượng trưng cho sự phồn thịnh, với sự trong lành tựa như niềm vui sớm mai, và với những tín hiệu mới hoan ca khiến cho con người ta cảm thấy thêm yêu đời và đầy háo hức. Năm nay Lami đem đến một vụ sưu tập với tinh thần hoàn toàn mới, được tạo nên trong hành trình khám phá những giá trị cốt lõi của vẻ đẹp cuộc sống và con người. Vẫn mang hình hài của các nữ thần mùa xuân, nhưng những thiết kế của Lami trong năm nay đã tiết chế cân bằng hơn, giản dị hơn và dịu dàng một cách trưởng thành hơn bao giờ hết. Mọi chi tiết trên sản phẩm đều được tạo hình vừa đủ, không dư thừa nhưng cũng không thiếu hụt, nhấn nhá sang trọng tinh tế mà vẫn pha được những nét lãng mạn nên thơ. Sử dụng những gam màu tươi sáng trong veo, Lami muốn gửi tặng đến tất cả mọi người một tình yêu thuần khiết nhất. Chúng ta đã cùng nhau kiên trì trải qua một năm dài khắc nghiệt, đã rất nỗ lực vun sới để có được những trái ngọt đủ đầy. Lami tin rằng một mùa xuân tươi đẹp sẽ bắt đầu trở lại như một món quà từ tạo hóa ban tặng, và bộ sưu tập này sẽ là một người bạn đồng hành trong năm mới, giúp cho các chị em phụ nữ quanh ta có một cuộc sống cân bằng giữa công việc và niềm vui, luôn luôn rạng rỡ sáng ngời cùng những niềm hạnh phúc lấp lánh. Nào, hãy để mùa xuân bắt đầu nhé! You've tamed the voices in your head. You've put your courage to the test. Laid all your doubts to rest. Your mind is clearer than before. Your heart is full and wanting more. Your future's at the door. Give it all you got. No hesitating. You've been waiting. This is your moment.